Trên thế giới hiện có hàng nghìn tôn giáo, tín ngưỡng và truyền thống tâm linh khác nhau. Có những tôn giáo sở hữu hệ thống giáo hội chặt chẽ, có giáo chủ, giáo sĩ, kinh sách và nơi thờ tự được tổ chức quy củ. Nhưng cũng có những tín ngưỡng không hề có một người sáng lập cụ thể, không có trụ sở trung ương, thậm chí người thực hành cũng không tự nhận mình là tín đồ. Chính vì thế, việc đếm xem một tôn giáo có bao nhiêu người theo không đơn giản như điểm danh học sinh ở trong lớp học. Có người tự nhận mình thuộc một tôn giáo nhưng rất ít khi thực hành. Ngược lại, có người thường xuyên đi lễ, thắp hương, thờ cúng tổ tiên, cúng thần linh, nhưng khi được hỏi lại nói rằng mình không theo đạo nào. Và đây là top 5 tôn giáo lớn nhất thế giới, sử dụng ước tính của Trung tâm Nghiên cứu Kitô giáo toàn cầu. Đứng ở vị trí thứ 5 là một cái tên nghe có vẻ hơi lạ, tín ngưỡng dân gian Trung Hoa. Gọi là tôn giáo thì có lẽ sẽ chưa quá đúng hoặc sẽ gây tranh cãi, nhưng đưa vào bảng xếp hạng để thấy tương quan với các tôn giáo khác. Theo ước tính, truyền thống này có khoảng 448 triệu người thực hành, tương đương khoảng hơn 5% dân số thế giới. Nếu gom tất cả họ thành một quốc gia ấy sẽ đông dân hơn cả Mỹ và gần bằng tổng dân số của nhiều nước Đông Nam Á cộng lại. Tuy nhiên, tín ngưỡng dân gian Trung Hoa không phải là một tôn giáo có tổ chức thống nhất như Công giáo hay Hồi giáo. Nó không có một người sáng lập duy nhất, không có một cuốn kinh duy nhất và cũng không có một vị giáo chủ đứng đầu toàn bộ tín đồ. Đây là một hệ sinh thái tâm linh được hình thành qua hàng nghìn năm, trong đó có việc thờ tổ tiên, thờ các vị thần địa phương, thờ những nhân vật lịch sử được thần thánh hóa và tin vào sự hài hòa giữa con người với trời đất cùng tồn tại ở bên nhau. Một gia đình có thể thờ tổ tiên ở trong nhà, đến chùa lễ Quan Âm, sang đền thờ Quan Công, tìm thầy xem phong thủy, rồi vẫn tự nhận mình không theo tôn giáo nào. Với tư duy phương Tây, một người thường được xếp vào một ô rõ ràng, ví dụ Kitô hữu, tín đồ Hồi giáo, Phật tử hoặc người không có tôn giáo. Nhưng trong văn hóa Trung Hoa và nhiều xã hội Đông Á, ranh giới ấy lại mềm mại hơn rất nhiều. Một người có thể đồng thời chịu ảnh hưởng của Nho giáo trong cách cư xử, Đạo giáo trong quan niệm về tự nhiên, Phật giáo trong cách nhìn về nhân quả và tín ngưỡng dân gian trong việc thờ cúng tổ tiên. Đây cũng là lý do số lượng những người theo tín ngưỡng dân gian Trung Hoa rất khó xác định. Có nghiên cứu đếm những người tự nhận mình thuộc một tôn giáo, có nghiên cứu lại tính cả những người thực hành nghi lễ, thờ cúng tổ tiên, cúng thần linh và tham gia lễ hội truyền thống. Chỉ cần thay đổi cách đặt vấn đề, con số đã chênh nhau đến hàng trăm triệu người. Vị trí thứ tư đó là Phật giáo. Phật giáo hiện nay tính đến năm 2026 có khoảng 538 triệu Phật tử. Như vậy, cứ khoảng 15 người trên trái đất thì có một người được xếp vào cộng đồng Phật giáo. Tuy nhiên, con số này cũng gây tranh luận rất lớn, bởi nhiều người thực hành Phật giáo đồng thời tham gia các tín ngưỡng dân gian hoặc không tự nhận mình là tín đồ của bất kỳ tôn giáo nào. Điểm đặc biệt của Phật giáo là không đặt trọng tâm vào việc thờ một đấng sáng tạo toàn năng. Câu hỏi trung tâm của Phật giáo gần gũi hơn với đời sống con người. Vì sao chúng ta đau khổ? Vì sao con người luôn ham muốn, lo sợ, giận dữ, bất an? Làm thế nào để thoát khỏi vòng luẩn quẩn ấy? Giáo lý Phật giáo giải thích rằng đau khổ gắn với tham ái, sự bám chấp và nhận thức sai lệch của con người. Muốn giảm đau khổ, con người phải rèn luyện đạo đức, trí tuệ và tâm thức. Bởi vậy, hình ảnh dễ nhận biết nhất của một tín đồ Phật giáo không phải những đoàn quân đi chinh phục lãnh thổ, mà là các nhà sư, tu viện, thiền định, tiếng chuông chùa và những bài giảng hướng con người quay lại quan sát chính mình. Sau khi hình thành tại Ấn Độ, Phật giáo lan sang Sri Lanka, Trung Á, Trung Quốc, bán đảo Triều Tiên, Nhật Bản, Tây Tạng và Đông Nam Á. Trong quá trình ấy, Phật giáo không giữ nguyên một hình thức duy nhất mà phát triển thành nhiều truyền thống khác nhau. Phật giáo Nam Tông phổ biến tại Sri Lanka, Thái Lan, Myanmar, Lào và Campuchia. Phật giáo Đại Thừa phát triển mạnh tại Trung Quốc, Việt Nam, Nhật Bản và bán đảo Triều Tiên. Kim Cương Thừa gắn liền với Tây Tạng, Bhutan, Mông Cổ và một số khu vực Himalaya. Ba dòng truyền thống có cách hành trì và hệ thống kinh điển khác nhau, nhưng đều bắt nguồn từ những lời dạy gắn với Đức Phật và mục tiêu vượt qua khổ đau. Một nghịch lý thú vị là Phật giáo ra đời tại Ấn Độ, nhưng ngày nay Phật tử lại chỉ chiếm một phần rất nhỏ dân số nước này. Trong khi đó, Phật giáo trở thành một thành phần quan trọng trong đời sống văn hóa của nhiều quốc gia cách quê hương ban đầu nó hàng nghìn km. Chùa tháp tại Thái Lan, Myanmar, Campuchia, Nhật Bản, Trung Quốc, Việt Nam đều mang hình dáng khác nhau, nhưng phía sau những mái chùa ấy vẫn là một dòng tư tưởng có chung nguồn gốc. Việc thống kê Phật tử đặc biệt khó tại Trung Quốc, Nhật Bản và Việt Nam. Một người có thể đi chùa, thờ Phật, làm lễ cầu an, nhưng khi điều tra dân số lại trả lời rằng mình không theo tôn giáo. Dù đứng thứ tư về số tín đồ, ảnh hưởng của Phật giáo đối với văn hóa thế giới còn lớn hơn rất nhiều so với con số thống kê. Các khái niệm như thiền, chánh niệm, nghiệp, nhân quả và lòng từ bi đã vươn ra ngoài phạm vi chùa chiền, xuất hiện trong tâm lý học, giáo dục, chăm sóc sức khỏe và đời sống hiện đại. Nếu Phật giáo đã rời xa quê hương Ấn Độ
để phát triển mạnh tại những vùng đất khác, thì tôn giáo đứng thứ ba lại bám rễ cực kỳ sâu tại chính nơi nó được hình thành. Vị trí thứ ba thuộc về Ấn Độ giáo với khoảng 1,129 tỷ tín đồ vào năm 2025. Đây là bước nhảy rất lớn so với Phật giáo. Số người theo Ấn Độ giáo nhiều hơn gấp đôi số Phật tử trên toàn thế giới. Cứ khoảng 7 người trên trái đất thì có một người là tín đồ của Ấn Độ giáo. Ấn Độ giáo là một trong những truyền thống tôn giáo lâu đời nhất vẫn còn tồn tại. Điều thú vị là nó không có một người sáng lập duy nhất, không có một thời điểm cụ thể để người ta có thể nói Ấn Độ giáo bắt đầu từ ngày này do người này sáng lập. Nó hình thành dần dần qua hàng nghìn năm từ tín ngưỡng, nghi lễ, triết học và đời sống xã hội của các cộng đồng trên tiểu lục địa Ấn Độ. Nhiều tín đồ tôn thờ thần Vishnu cùng các hóa thân như là Krishna và Rama. Những người khác đặc biệt sùng kính thần Shiva. Một bộ phận lại tập trung vào các hình thức của nữ thần. Nhìn từ bên ngoài, người ta dễ cho rằng Ấn Độ giáo đơn giản là tôn giáo đa thần. Nhưng nhìn bên trong trường phái, các vị thần có thể được hiểu là những biểu hiện khác nhau của một thực tại tối cao. Một số khái niệm quan trọng của Ấn Độ giáo gồm có nghiệp, luân hồi, bổn phận và giải thoát. Nghiệp có thể hiểu đơn giản là hành động của con người tạo ra hệ quả. Luân hồi là vòng sinh tử tiếp nối. Ấn Độ giáo không chỉ là câu chuyện trong đền thờ, nó gắn với ăn uống, lễ hội, hôn nhân, gia đình, cách đặt tên, nghi lễ lúc sinh và lúc chết. Nhiều lễ hội không đơn thuần là lễ hội tôn giáo mà trở thành những sự kiện văn hóa khổng lồ, có thể khiến cả thành phố sáng rực ánh đèn hoặc biến đường phố thành một biển màu sắc. Khác với Kitô giáo và Hồi giáo, Ấn Độ giáo không phải một tôn giáo có lịch sử truyền giáo mạnh trên phạm vi toàn cầu. Phần lớn tín đồ vẫn tập trung tại Ấn Độ và Nepal. Sau khi vượt qua cột mốc 1 tỷ tín đồ, chúng ta bước vào một cuộc đua của hai tôn giáo lớn nhất hành tinh. Khoảng cách giữa họ vẫn còn hàng trăm triệu người nhưng đang thu hẹp nhanh hơn nhiều người tưởng tượng. Đứng ở vị trí thứ hai là Hồi giáo với khoảng 2,062 tỷ tín đồ. Điều này có nghĩa là cứ 4 người trên thế giới thì có xấp xỉ một người theo Hồi giáo. Nếu toàn bộ người Hồi giáo sống trong một quốc gia duy nhất, dân số quốc gia ấy sẽ lớn hơn Trung Quốc và đông gần gấp đôi Ấn Độ giáo. Hồi giáo ra đời tại bán đảo Ả Rập vào thế kỷ thứ 7 gắn với nhà tiên tri Mohammed. Đời sống Hồi giáo được xây dựng quanh niềm tin vào một thượng đế duy nhất và các nghĩa vụ tôn giáo cơ bản. Những hoạt động quen thuộc nhất gồm tuyên xưng đức tin, cầu nguyện hàng ngày, bố thí, nhịn ăn trong tháng Ramadan và hành hương đến Mecca nếu có đủ điều kiện. Vì thế Hồi giáo không chỉ là niềm tin nằm trong suy nghĩ mà còn tạo ra một nhịp sống rất rõ ràng, từ giờ cầu nguyện, chế độ ăn uống đến cách tổ chức gia đình và cộng đồng. Hai nhánh lớn nhất của Hồi giáo là Sunni và Shia. Sự chia rẽ ban đầu liên quan đến câu hỏi ai sẽ lãnh đạo cộng đồng Hồi giáo sau khi nhà tiên tri Mohammed qua đời. Qua nhiều thế kỷ, khác biệt ấy phát triển thành những truyền thống thần học, luật học và chính trị riêng biệt. Sunni chiếm đa số tín đồ Hồi giáo toàn cầu, còn Shia tập trung tại Iran, Iraq và một số khu vực khác. Nhiều người nghe đến Hồi giáo thường lập tức nghĩ đến Trung Đông, nhưng Trung Đông không phải là nơi sinh sống của đa số tín đồ Hồi giáo trên toàn thế giới. Những cộng đồng Hồi giáo khổng lồ lại nằm tại Nam Á và Đông Nam Á, đặc biệt là ở Indonesia, Pakistan, Ấn Độ và Bangladesh. Indonesia thường được nhắc đến như một trong những quốc gia có cộng đồng Hồi giáo lớn nhất hành tinh, dù đất nước này nằm cách Mecca hàng nghìn cây số. Hồi giáo hiện là tôn giáo phát triển nhanh nhất về dân số. Từ năm 2010 đến 2020, số tín đồ Hồi giáo tăng hơn 300 triệu người. Nguyên nhân chính không phải vì hàng trăm triệu người đột nhiên cải sang đạo Hồi. Yếu tố quan trọng nhất đó là những người Hồi giáo có độ tuổi trung bình trẻ hơn nhiều nhóm tôn giáo khác, tỷ lệ sinh nhìn chung cao hơn và tỷ lệ rời bỏ tôn giáo tương đối thấp. Khi một cộng đồng vừa trẻ vừa lại sinh nhiều con, dân số của cộng đồng ấy sẽ tăng nhanh trong vài thập niên kế tiếp. Vậy, tôn giáo nào hiện đang giữ ngôi đầu? Đó là một tôn giáo khởi đầu từ một cộng đồng rất nhỏ ở vùng đất thuộc đế quốc La Mã, nhưng sau hơn 2.000 năm đã hiện diện gần như ở mọi quốc gia trên thế giới. Đó chính là Kitô giáo. Đứng đầu danh sách là Kitô giáo với khoảng 2,6 tỷ tín đồ. Con số này tương đương khoảng 32% dân số toàn cầu. Nói theo cách dễ hình dung, nếu thế giới là một ngôi làng có 100 người thì khoảng 32 người sẽ được xếp là Kitô hữu. Ngày nay, Kitô giáo không phải là một khối hoàn toàn thống nhất. Ba truyền thống lớn thường được nhắc đến là Công giáo, Chính thống giáo và Tin lành. Công giáo có hệ thống giáo hội toàn cầu do giáo hoàng đứng đầu. Chính thống giáo gồm nhiều giáo hội có lịch sử sâu đậm tại Đông Âu, Nga, Hy Lạp và Trung Đông. Tin lành lại bao gồm nhiều hệ phái khác nhau. Khoảng 69% Kitô hữu sống tại phía nam của bán cầu, tức chủ yếu tại châu Phi, châu Á, Mỹ Latin và châu Đại Dương. Châu Phi cận Sahara trở thành một trong những khu vực lớn nhất của Kitô giáo. Như vậy là chúng ta đã điểm qua top 5 tôn giáo lớn nhất trên thế giới.
Điều thú vị nhất không chỉ nằm ở chuyện tôn giáo nào đông nhất, đó còn là cách những tôn giáo này đã đi theo các con đường hoàn toàn khác nhau. Kitô giáo và Hồi giáo lan rộng đến nhiều châu lục. Ấn Độ giáo tập trung chủ yếu tại quê hương Nam Á. Phật giáo suy giảm tại nơi nó ra đời nhưng lại phát triển mạnh ở Đông Á và Đông Nam Á. Còn tín ngưỡng dân gian Trung Hoa không cần một giáo hội thống nhất mà vẫn sống bền bỉ trong từng gia đình và cộng đồng. 5 tôn giáo ấy không chỉ tạo ra những ngôi chùa, nhà thờ, thánh đường hay đền miếu. Những tôn giáo này còn góp phần định hình lịch, luật pháp, nghệ thuật, kiến trúc, cách ăn uống, quan niệm về gia đình, cách tổ chức xã hội và cả cách hàng tỷ người hiểu về sự sống cùng cái chết. Cảm ơn vì đã quan tâm và nếu thấy thú vị hãy đăng ký kênh. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hà Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.